Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 68, sau khi Vương Lâm cùng đồng đội đi tới thế giới hư vô, cả ba đã gặp một con sinh vật ghê tởm. Rất may, ba người vẫn chạy thoát. Lúc này, ở trên tinh La Bàn, ba người cũng mau chóng hướng về nơi xa. Cứ như thế vừa đi, thông qua du hồn do thám, Vương Lâm thu nhận được không ít kiến thức mới mẻ. Dưới sự chỉ điểm của hắn, La Bàn đã tránh được hầu hết các nguy hiểm, khoảng cách tới mục tiêu đã ngày càng gần rồi. Trong thời gian đó, Vương Lâm cũng thân với Sắt Hổ hơn rất nhiều. Theo lời Sắt Hổ, hắn vốn không phải là người của Chu Tước Tinh mà từ nơi khác tới. Nghe vậy, Vương Lâm cũng kể lại một chút về mình cho Sắt Hổ. Thế nhưng đang đi, Vương Lâm lại vô tình nhìn thấy kim tử thạch. Ngay lập tức, anh ấy liền phóng người ra khỏi tinh La Bàn và lấy đi nó. Điều này cũng bởi thứ kia là nguyên liệu chính để chế tạo tinh La Bàn. Vương Lâm muốn dùng nó để tới Thiên Vân Tinh tìm một người là Thiên Vận Tử. Và tất nhiên, Vương Lâm cũng nhanh chóng lấy được thứ kia. Sau đó, anh ấy liền trở về tinh La Bàn. Cứ như thế, đoàn người lại tiếp tục di chuyển. Bất chợt đang bay, La Bàn đột nhiên rung lên rồi ba người bị hất văng ra xa. Tới đây, Sắt Hổ nhìn hai người bên cạnh nói: "Nhị vị, La Bàn bị hao tổn nghiêm trọng, không thể bay tiếp được nữa, chúng ta phải toàn lực phi hành thôi." Nghe vậy, mọi người gật đầu, sau đó cả ba lại tiếp tục di chuyển. Không lâu sau, ba người cũng thoát ra khỏi thế giới hư vô. Nhìn mảnh thiên địa trước mắt, thanh âm Sắt Hổ vang lên nói: "Đây chính là tầng thứ nhất mà tập tổ đã miêu tả. Sắt Hổ huynh, vị trí đánh dấu trong ngọc giản là tầng thứ mấy?" Phí lời, hiển nhiên là tầng thứ 2. Tiên giới có thể xuất hiện 2 tầng toái phiến đã là cực kỳ hiếm gặp. Nghe vậy, Vương Lâm sững người, anh ấy đột nhiên có cảm giác kỳ lạ. Thế nhưng, Sắt Hổ đã liền cắt ngang nói: "Tìm được rồi, đi theo ta." Dứt lời, Sắt Hổ liền dẫn hai người đi. Không lâu sau thì dừng lại, thanh âm vang lên nói: "Chính là chỗ này, năm đó tập tổ đã lưu lại dấu hoa mai tại đây." Dứt lời, Sắt Hổ liền nhảy xuống một cái hố. Vương Lâm cùng Hồng Điệp cũng theo sau. Đến khi ba người đi xa, Chu Giật lúc này mới hiện thân. Hắn ôm một cỗ thi thể rồi lẩm bẩm nói: "Đình Nhi, tinh ngọc quan tài đã bị ta biến thành bảo tháp và bị nàng hấp thu không ít. Nàng yên tâm, tầng 3 có lẽ sẽ có tiên bảo, ta sẽ tìm nó phục sinh nàng." Nói xong, hắn cất thi thể kia đi, rồi định rời đi thì đột nhiên mảnh không gian nơi này đột nhiên xuất hiện một lão già đi tới. Chu Giật liền nhận ra đây là lão đầu cũng tới từ Chu Tước Tinh như hắn. Thế nhưng, mặc kệ lão ta, Chu Giật không nói một lời mà liền biến mất theo ba người Vương Lâm. Thế vậy, lão già kia lẩm bẩm nói: "Tiểu bối thật vô lễ." Dứt lời, lão đột nhiên ngửi thấy cái gì đó giọng lẩm bẩm nói: "Tử khí, không sai, là tử khí, mùi vị của thi thể tiên nhân, đúng là nữ thi, như thế này có thể hoàn thành nhiệm vụ của tông chủ, ta có thể rời đi rồi." Lời vừa dứt, lão cũng biến mất. Cũng trong lúc đó, ba người Vương Lâm sau một đoạn đường di chuyển, rốt cuộc cũng tới được nơi mình cần. Sau đó, ba người mau chóng dừng lại tại vùng đất giống như ngọc giản ghi chép lại. Thế nhưng, khi ba người tới đây, chiếc quan tài kia đã không còn nữa. Thấy vậy, Hồng Điệp phẫn nộ quát: "Sắt Hổ, đây chính là nơi mà ngươi nói ư? Ta đã phải dùng tới cả nhụy hoa để vào một cái nơi như thế này sao? Tại sao lại có thể như vậy được? Không thể nào, lẽ nào có người đã đến đây? Hai vị, việc này là do tại hạ hồ đồ rồi. Một câu hồ đồ thì có thể bù đắp được tổn thất cái nhụy hoa của ta hay sao? Hồng Điệp, chuyện này sau khi về Chu Tước Tinh, ta sẽ tính với ngươi." "Dừng lại đi, nơi này vẫn còn tầng thứ 3, có lẽ đây chính là cửa vào." Dứt lời, Vương Lâm định tiến vào thì đột nhiên có một đạo thân ảnh xuất hiện. Ngay sau đó, một luồng kinh lực từ trong cơ thể người đó phát tán ra, liền khiến sắc mặt Sắt Hổ tái mét, trên miệng liền thổ huyết. Rất nhanh, người này nhìn Vương Lâm rồi cầm hồ lô uống một ngụm. Thấy vậy, Sắt Hổ cười nói: "Ngũ Hành Tông, Chu Giật, tiểu tử của Cự Ma tộc, người biết ta sao?" Vạn bối Sắt Hổ Cự Ma tộc bái kiến tiền bối, danh tiếng của tiền bối từ nhỏ đã như sấm dậy bên tai tiểu bối rồi. Nghe vậy, Chu Giật không đáp, hắn nhìn Vương Lâm nói: "Tiểu tử phản ứng thật nhanh nhạy, dọc đường có lẽ đã sớm phát hiện ra rồi hay sao?" "Vạn bối chỉ là cảm nhận được thôi, hoàn toàn không thể khẳng định. Quan tài ngọc đã bị ta lấy đi rồi, nếu như không sợ mất mạng thì cứ thử tới tầng thứ 3 một lần, cửa vào chính là thủy đàm." Lời ông vừa dứt thì đúng lúc đó, từ cửa động phía trên phát ra những âm thanh phá không. Trong nháy mắt, một bóng người đáp xuống cười nói: "Ha ha, đông vui quá nhỉ, họp lớp à?" Nghe vậy, Chu Giật nhìn lão ta hỏi: "Các hạ theo ta tới đây có ý đồ gì vậy?" "Ý đồ thì không, chỉ là có chút hứng thú với tầng thứ 3 ở đây mà thôi." Nghe vậy, Chu Giật hừ lạnh một tiếng, ngay sau đó hắn liền lao xuống thủy đàm. Thấy thế, lão già kia cũng theo sau. Nhìn hai người kia rời đi, Sắt Hổ nhìn Vương Lâm nói: "Tăng huynh, ngươi muốn thăm dò một chuyến hay rời khỏi đây?" "Sắt Hổ huynh, Chu Giật là ai vậy?" "Tăng huynh, hắn là lão quái anh biến kỳ, tu vi cao siêu không thể biết hết. Hơn nữa, người này lại có một sở thích đặc biệt, đó là thi thể." Nghe vậy, Vương Lâm chợt ngẩn ra. Thấy thế, Sắt Hổ liền rủ anh ấy đi tới tầng 3 xem thử. Vương Lâm trầm ngâm một lát rồi gật đầu. Hai người mau chóng bay vào trong động sâu dưới thủy đàm, Hồng Điệp cũng theo sau. Nháy mắt, ba người đã tới tầng 3. Rất nhanh, nhìn thấy tiên khí xuất hiện, Hồng Điệp cùng Sắt Hổ và Vương Lâm cũng mau chóng lấy ra pháp bảo thu tiên giới khí lại. Nhưng chẳng bao lâu sau, bỗng nhiên từ đằng xa truyền tới những tần âm thanh cực lớn. Chu Giật nhìn lão quái kia quát:
Lão già, ngươi đừng ép người quá đáng, ngươi không đi hấp thu tử khí mà cứ đi theo ta vậy. Trên người ngươi có tử khí, hiển nhiên là ta muốn đi theo ngươi rồi. Dứt lời, hai người cũng liền đại chiến. Rất nhanh, sau khi giao thủ chiêu đầu tiên, cả hai lập tức nhận ra tu vi anh biến của đối thủ. Thế thế Chu Giật nói, nếu như hai chúng ta động thủ ở đây, tầng toái phiến này sẽ vỡ tan. Như vậy, nơi này có 6 tầng toái phiến cũng đồng thời sụp đổ, cho dù là vấn đỉnh cũng không thoát được. Nghe được tin này, lão quái kia liền khống chế Hồng Điệp sử dụng cô ta để chiến đấu. Đối diện, Chu Giật cũng nhanh chóng khống chế rất hổ. Còn Vương Lâm đang định rời đi thì đã bị Hồng Điệp nhờ lão quái Thi Âm Tông bắt lại. Đáng tiếc, Vương Lâm có cấm phiên, một khi phát động đạo cấm chế cuối cùng, tiên kiếp sẽ xuất hiện phá tan nơi này. Thế, đám người kia cũng không dám động vào. Còn Vương Lâm rất nhanh chọn một chỗ an toàn, anh ấy liền quan sát đại chiến. Và liệu rằng cuộc chiến kinh khủng này sẽ diễn ra như thế nào? Theo dõi tiếp diễn biến của tập 69 trên kênh YouTube Review 5 phút vào tuần sau các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!